Bài thơ Lòng ta là những hàng thành quách cũ, tác giả Vũ Đình Liên. Dậy đi thôi, con thuyền nằm dưới bến, vì đêm nay ta lại căng buồm đi. Mái chèo mơ để bâng khuâng trôi đến một phương trời mây lọc bóng răng khuya. Gió không thổi, nước sông trôi giá lạnh, thuyền đi trong bóng tối lũy thành xưa. Trên trời cao tự ngàn năm sực tỉnh, trong răng khuya bông vẳng tiếng loa mơ. Tự ngàn năm cả hồn xưa sực tỉnh, tiếng loa vang giây lát động răng khuya, nhưng giây lát lại rơi im hưu quạnh. Cả hồn xưa yên lặng trong răng khuya. Trôi đi thuyền, cứ trôi đi xa nữa, vỗ răng khuya bơi mãi cánh chèo mơ. Lòng ta là hàng thành quách cũ, tự ngàn năm bỗng vẳng tiếng loa xưa.